Chào mọi người đã quay trở lại với YouTube channel của Moon. Thì chủ đề ngày hôm nay là một cái chủ đề đặc biệt mà Moon đã ngấm ngầm chuẩn bị từ khá lâu rồi, nhưng mà đến bây giờ thì mới tự tin ngồi trước camera để có thể chia sẻ với mọi người. Đó là 10 điều mà Moon không biết về Malaysia trước khi sang đây sinh sống và làm việc. Điều đầu tiên đấy là Malaysia là một đất nước có 3 sắc tộc chính. Thì 3 sắc tộc chính này chính là người Mã Lai này, người Ấn Độ Mã Lai này và người Trung Quốc Mã Lai này. Thì có một số người bạn của mình không biết, và chính bản thân mình luôn lúc mới sang thì mình cứ ngỡ là những bạn người Ấn và những bạn người Trung Quốc là dân nhập cư. Tuy nhiên đấy là do một cái thỏa thuận có từ lâu đời, từ thời chiến cơ, nên là những bạn người Ấn và những bạn người Trung Quốc có thể ở lại Malaysia sinh sống và làm việc ở đây. Đấy cũng là lý do tại sao mà Malaysia trở thành một đất nước đa sắc tộc và đa tôn giáo như hiện tại. Điều thứ hai thì Malaysia là một đất nước Hồi giáo. Nếu như bạn nào có tìm hiểu từ trước về đất nước này thì cũng biết là Malaysia là một trong đất nước Hồi giáo và có tỷ lệ dân số theo đạo Hồi lên đến 60%. Thì những bạn mà theo đạo Hồi được gọi là Muslim. Thì nếu như bạn nào có biết về đạo Hồi thì cũng biết là những bạn mà theo đạo Hồi ở những đất nước Trung Đông, đặc biệt là con gái, thì phải mang mạng che và che hết toàn bộ các thứ, chỉ có để lại mỗi cái mắt này thôi. Kể khi người ta sang du lịch ở bên Malaysia nữa thì người ta cũng ăn mang như vậy. Tuy nhiên đối với những bạn mà Muslim ở đất nước Malaysia thì người ta có vẻ là thoáng và cởi mở hơn, khi là người ta chỉ có yêu cầu là phụ nữ chỉ cần che cái phần mái tóc với tai của mình thôi, với lại cổ, còn lại cái phần khuôn mặt thì vẫn nhìn thấy được. Điều thứ ba, và đây cũng là điều mà mình ngưỡng mộ các bạn Malaysia rất là nhiều, đó là các bạn Malaysia có thể nói chuyện được ở nhiều thứ tiếng. Như là các bạn người Mã Lai thì có thể nói được tiếng Bahasa Melayu, là tiếng mẹ đẻ, tiếng Bahasa. Theo đó là tiếng Anh nữa. Thứ hai đó là những bạn người Ấn Độ Mã Lai thì có thể nói được rất là nhiều thứ tiếng. Tức là ngoài cái Bahasa Melayu, tiếng Anh này, xong các bạn còn có thể, đặc biệt là những bạn mà sống ở Kuala Lumpur thì có thể nói được thêm tiếng Tamil, rồi Hindi. Một số bạn khác còn nói được cả tiếng Urdu và một số cái tiếng địa phương khác. Như các bạn nếu mà có tìm hiểu về đất nước Ấn Độ thì mỗi bang thì người ta sẽ nói những cái tiếng Ấn khác nhau. Thì có rất là nhiều tiếng mà mình không thể nào phân biệt được. Và hình như là mình có học được một cái từ Tamil duy nhất mà một người cô từng làm công ty trước của mình có dạy cho, đó là Saptea, có nghĩa là con đã ăn cơm chưa, kiểu thế. Thứ ba nữa là các bạn Trung Quốc Mã Lai thì các bạn kiểu trời, mình suy nghĩ là tại sao mọi người có thể nói được nhiều tiếng đến như vậy. Tức là các bạn nói được tiếng Bahasa Melayu này, nói được tiếng Anh này, xong rồi còn nói được những cái tiếng địa phương ở Trung Quốc, ví dụ như là tiếng Mandarin, tiếng Trung Quốc phổ thông, rồi xong tiếng Cantonese, tiếng Quảng Châu này, xong rồi còn nói được tiếng Hokkien, rồi Hakka các thứ. Trời, kiểu nhiều quá mình cũng lún lẫn á. Nhưng mà các bạn nào mà xem phim Hồng Kông thì đấy là mọi người nói tiếng Quảng Châu nha. Còn xem phim kiểu Trung Quốc phá án này nọ các thứ, hồi xưa xem VTV3 thì đấy là tiếng Trung Quốc phổ thông. Thì trong những bạn mà người Trung Quốc Mã Lai này thì thực tế là không phải bạn nào cũng có thể nói được tiếng Trung Quốc. Thì những bạn này ở bên đây người ta gọi là chuối. Thì lý do tại sao mà được gọi là chuối? Lý do tại vì do quả chuối thì bên ngoài nó vàng mà bên trong nó lại trắng. Ý nghĩa là bên ngoài kiểu da vàng dân châu Á, tức là ngoại hình vẫn là dân châu Á, nhưng mà bên trong thì lại kiểu trắng, kiểu Tây Tây hóa, nên chỉ biết mỗi nói tiếng Anh thôi, hoặc là biết mỗi tiếng Bahasa thôi, chứ người ta không có biết nói tiếng Trung Quốc. Tuy nhiên thì đối với những bạn Ấn mà không biết nói tiếng mẹ đẻ của mình thì lại không có một cái từ nào để gọi cả. Nên là đa phần là những bạn ở Trung Quốc nào mà không nói được tiếng mẹ đẻ của mình thì sẽ được gọi là banana ở bên đây. Nói có sách thì phải mách có trứng nha. Nên là bây giờ Moon sẽ gọi điện cho một người bạn thân của Moon. Bạn ấy là người Mã Lai Trung Quốc.
tụi mình cùng nhau check thử xem là bạn ấy có thể nói được bao nhiêu tiếng Trung Quốc nhé. Gọi luôn. Mở ra mọi người cùng nghe. Hello? Yeah, hi. How are you? How are you doing? I'm great, What's up? I actually have a very quick questions for you. You have time? Yeah, okay, tell me. Okay, so I forgot. I think you taught me earlier, but how to say I love you in Mandarin? 我爱你， What about Cantonese? 我爱你。 And Hokkien? Okay, 我爱你。 Oh, What's it for? what can I do? Okay, bye. Bye! Có thể thấy là các bạn Malaysia có thể nói được rất là nhiều thứ tiếng. Trong khi đó mình thì mình chỉ nói được tiếng Việt này với lại tiếng Anh. Thì hai cái này là cơ bản rồi ha. Hầu như bạn nào của mình ở Việt Nam cũng biết được ít nhất 2 thứ tiếng cả. Với lại cái thứ ba đó là lúc mà mình sang Malay thì mình cũng học một số tiếng Bahasa để mà gọi đồ ăn này, để đếm số này, để đi chợ các thứ được. Ý kiểu là vừa đủ dùng á. Chứ mình nếu mà tham gia một cuộc nói chuyện bình thường thì mình cũng chịu. Ý là mình chỉ biết nói xin lỗi, cảm ơn, chào, buổi sáng, buổi chiều, buổi tối, chúc ngủ ngon các thứ. Cũng kiểu đủ dùng á mọi người. Điều thứ tư, đấy là Malaysia có rất nhiều ngày nghỉ lễ trong năm. Theo như Moon nhớ thì hồi thời điểm trước dịch á, thì có bạn bè của Moon cứ hỏi Moon là ôi tại sao Moon lại có nhiều ngày nghỉ đến như vậy? Tại sao Moon lại có thời gian để mà có thể đi du lịch được nhiều nơi với lại nhiều nước đến như vậy? Lý do tại vì do là Malaysia là một đất nước đa sắc tộc nên người ta có rất nhiều ngày nghỉ lễ cho từng sắc tộc khác nhau. Ví dụ như là người Malaysia thì người ta có tổ chức cái ngày lễ là Hari Raya. Rồi xong người Ấn thì lại có Deepavali. Người Trung Quốc thì có cái lễ Tết Nguyên đán như bên mình. Đương nhiên là không có kéo dài 1 tuần hay là 9 ngày như bên mình đâu. Nhưng mà đó cũng là một trong những cái lý do góp phần tạo nên chuỗi ngày nghỉ rất là dài ở bên Malaysia. Cộng thêm một số ngày nữa, như ví dụ là ngày Quốc khánh này, rồi ngày quốc gia này, rồi xong còn có thêm ngày nghỉ lễ là ngày sinh nhật của vua của từng bang nữa. Điều thứ 5, Malaysia được chia làm 2 bờ, đấy là bờ Đông và bờ Tây. Hiện tại thì Moon đang sống ở bờ Tây, là nơi có Kuala Lumpur, thủ đô của Malaysia mọi người. Còn ở bờ Đông thì có Sarawak với lại Sabah. Thì nếu mà bạn nào muốn đi du lịch đến Sarawak với lại Sabah thì bên này người ta có một cái chính sách riêng, đấy là bạn phải có một cái hộ chiếu có thời hạn trong khoảng 6 tháng và visa thì mới được đến thăm cái bờ bên kia. Lý do tại sao nó lại trở nên là nghiêm khắc như vậy thì có thể là bạn có thể tìm hiểu thêm ở trên mạng. Nhưng mà theo như bạn mình nói thì là bởi vì hồi xưa thì cái bờ bên kia thì nó không có thuộc vào đất nước Malaysia, nên là người ta phải trả phí thì mới được giữ lại cái bờ bên kia. Và đó cũng là lý do tại sao mà bên kia nó yêu cầu độc lập một số điều nhất định. Thì về cái việc là nhập cảnh vào bờ Đông á, cũng là một trong những cái điểm đấy. Điều thứ 6 cũng là một trong những điều mà mình cực kỳ bất ngờ trong thời gian gần đây. Mình biết vào cái điều thứ 6 vào hồi năm ngoái thôi, trong một chuyến đi du lịch Johor chung với sếp mình. Đấy là Malaysia thì mỗi bang á, lại có một lá cờ riêng. Cái này lạ đúng không? Kiểu như ở Việt Nam mình thì có chia theo tỉnh, quận này nọ các thứ, nhưng mà chỉ có dùng mỗi cái lá cờ Việt Nam, cờ đỏ sao vàng của mình thôi. Nhưng bên đây á, thì mỗi bang lại có một cái lá cờ riêng. Nên lúc mà mình nghe về cái này mình kiểu ôi sao kỳ vậy nhỉ, tại sao lại như vậy? Nhưng mà theo như lịch sử cho đến hiện tại đến bây giờ thì vì một số lý do mà mỗi bang thì người ta cần một cái lá cờ như vậy á, cũng như là mỗi bang cũng được trị vì một vị vua khác nhau luôn.
Điều thứ 7, cái điều này là cái điều mà mình nên phát hiện sớm hơn, nhưng mà cho đến lúc mà mình xem cái bộ phim là Con nhà giàu châu Á thì mới để ý là cô Michelle Yeoh á, thì không biết bạn có biết cái cô này không? Thì cô này thì mình từng xem phim của cổ rất là nhiều rồi, kiểu như mình cứ nghĩ là cổ là người Trung Quốc mọi người, nhưng thực ra không phải. Đến lúc mà mình xem phim xong rồi đọc báo của Malaysia này các thứ thì mới biết là cổ là người Malaysia, Malaysian Chinese đó mọi người. Nhưng mà nãy mình có kể là Malaysia là đất nước đa sắc tộc đấy. Thì trời, mình kiểu lúc mà mình biết là mình cực kỳ bất ngờ luôn. Ngoài ra thì vì những cái đóng góp cho nền điện ảnh của nước nhà cũng như là của thế giới, nên là cô Michelle cũng được tặng cái danh hiệu tên là Dato. Thì Dato là một cái danh hiệu cũng được coi như là một cái danh hiệu kiểu cao quý ở đất nước Malaysia, để dành cho những người mà có cống hiến hay là đóng góp cho đất nước. Về cô Michelle thì cô có đóng góp rất là nhiều trong mặt điện ảnh này. Thực tế là hồi nãy mình không có đọc được tên của cổ đúng, tại vì mình nhớ được cái tên Việt hóa của cổ thôi, còn cái tên tiếng Anh của cổ thì mình không biết đọc làm sao cả. Mình kiểu Michelle Yeoh, xong mình kiểu ôi cái gì vậy trời. Xong kiểu bạn mình bảo là đọc cái tên của cổ, cái tên first name, tên đầu tên của cổ đọc như kiểu Yo-Yo, xong mình kiểu Michelle Yeoh đọc kiểu nhẹ nhàng hơn thì sẽ ra đúng tên của cổ hơn á. Cái này chuyện ngoài lề hơi nhàm một tí, mọi người có thể skip qua cái phần này nha. Điều thứ 8 thì mình sẽ nói về một loại trái cây được mệnh danh là ông hoàng trái cây ở Malaysia. Đấy là sầu riêng. Nếu như bạn nào sinh sống ở miền Nam Việt Nam thì cái quả sầu riêng thì không có còn xa lạ với mọi người nữa, đúng không? Tuy nhiên thì không phải bạn nào cũng có thể chịu được cái mùi của nó. Với Moon thì mùi sầu riêng thơm và Moon có thể ăn được sầu riêng, nên là Moon không có hề chê cái mùi sầu riêng đâu. Với những bạn ở Malaysia thì người ta rất là mê sầu riêng á bạn mọi người. Thì ở Malaysia thì cái quả sầu riêng được xem như là ông hoàng, còn bà hoàng đấy chính là quả măng cụt. Lý do tại vì là nếu bạn nào ăn sầu riêng á mà có kinh nghiệm á thì là ăn sầu riêng nó rất là nóng. Như là kinh nghiệm bản thân Moon đấy là Moon nhớ là nếu mà Moon ăn sầu riêng á, thì ngày hôm sau đương nhiên là sẽ nổi mụn, bởi vì nó rất là nóng. Tuy nhiên thì thần kỳ làm sao thì cái quả măng cụt á thì nó lại có tác dụng đó là nó giảm nhiệt trong cơ thể của mình. Nên là bên Malaysia thì lúc nào nó cũng bán kèm kiểu sầu riêng thì sẽ đi với măng cụt. Kiểu trời giống kiểu như là trời sinh một cặp vậy á, lãng mạn dễ sợ luôn. Ngoài ra thì ở Malaysia nó cũng có nhiều chỗ kiểu như là eat all you can, tức là kiểu ăn buffet sầu riêng mọi người. Mình vào, nếu mà nhớ không lầm thì có một chỗ ăn buffet sầu riêng ở Section 2 ở bên này. Thì nó có một chỗ ăn buffet sầu riêng thì bạn đóng khoảng độ 35 ringgit ạ. Mình không nhớ là có kiểu thời gian giới hạn để mà tham gia cái buổi ăn nó không, nhưng mà vào đấy ăn thì người ta còn có bán kèm thêm măng cụt nữa, để kiểu ăn nhiều quá cũng nóng như mọi người. Làm thế nào mọi người có thể ăn được kiểu ở mấy cân sầu riêng mà không cảm giác là nóng trong người nó các thứ mà, đúng không? Điều thứ 9 đấy là Malaysia có những trung tâm thương mại thuộc hàng top thế giới. Nói thật là mình thì hiện tại thì mình đang sống ở thành phố Hồ Chí Minh, và mình chuyển sang Malaysia sinh sống cũng được khoảng gần 3 năm rồi. Thì lúc mà mình sang Malaysia đấy, kiểu đặc biệt là Kuala Lumpur nha, cái ấn tượng của mình đấy là trời, toàn là trung tâm thương mại không thôi. Mà cái trung tâm thương mại nào hầu như nó cũng rất là lớn. Trong đấy thì có những cái trung tâm thương mại thuộc hàng top như là One Utama này. Cái này là đang gần nhà mình hiện tại, mình đi bộ khoảng tầm đấy khoảng cỡ 10 phút là đến. Thì One Utama là cái trung tâm thương mại được xếp hàng lớn thứ 6 trên thế giới. Kế tiếp đấy là có cái Berjaya Times Square là đứng ở hàng 18 thế giới. Sau đấy thì còn có những cái trung tâm thương mại khác nó mới hơn với lại xịn hơn. Tuy nhiên là không có bự bằng hai cái mà Moon vừa kể vừa rồi. Đấy là Sunway Pyramid với lại Pavilion này. Rồi xong những cái trung tâm thương mại mà nó đi kèm với Sunway, ví dụ là Sunway Velocity này, Sunway Gia các thứ cũng khá là bự mọi người.
Và điều cuối cùng, tada, điều thứ 10 đây rồi đây. Thì cái này là hình như là cái tuần đầu tiên mà mình sang Malaysia là mình đã cảm nhận được. Và hồi đấy mình kiểu trời cực kỳ bất ngờ, mình cứ tưởng đâu là giờ giấc của mình nó bị sao đấy mà mình cảm giác nó hơi lạ. Tức là Malaysia thì trời nó sáng chậm hơn, mặt trời mọc chậm hơn, còn mặt trời lặn nó cũng chậm mất luôn. Kiểu như là mình nhớ là đợt đấy là mình dậy vào khoảng độ 6-7 giờ sáng, mà mình cảm giác lúc đấy là như kiểu là 4-5 giờ sáng ở giờ Việt Nam. Bởi vì trời nó không có sáng như cả, kiểu như là tối này là các thứ. Xong mình ngủ dậy mình kiểu ủa sắp tới giờ đi làm chưa ta? Sao kiểu cảm giác như là 4-5 giờ ấy, mình phải kiểm tra đồng hồ, ôi. Xong kiểu đúng thật là mình dậy đúng giờ mà. Còn đến chiều á, thì hồi xưa lúc mà mình video call với bạn mình ở bên Mỹ á, và khoảng tầm 7 giờ chiều thì bên đấy nó trời vẫn sáng. Mình kiểu trời sao mà bên kia lạ vậy ta. Xong bên Malaysia mình càng cảm thấy lạ hơn nữa. Kiểu như là trời nó sẽ sáng đến độ 6-7 giờ tối, nhìn trời vẫn còn sáng luôn đó mọi người. Nhìn như kiểu là 5 giờ chiều bên mình á, trời vẫn còn nắng, vẫn còn hơi nóng nha. Đến khoảng cỡ như là 7 giờ rưỡi tối hoặc là 8 giờ tối á, thì lúc đấy trời mới kiểu tối dần các thứ. Nên là kiểu bên đây mọi người kiểu muốn thấy là mọi người ăn các bữa rất là trễ. Như là bên mình là ăn sáng 6-7 giờ đúng không? Bên này á, thì mọi người sẽ ăn sáng 9-10 giờ. Xong ăn trưa thì lại ăn 1-2 giờ, có khi 3 giờ. Tối thì đến 9-10 giờ tối mới ăn tối. Xong mình kiểu trời không được rồi. Dù thế nào đi nữa thì mình cũng cố gắng ăn uống kiểu theo đúng giờ giấc sinh hoạt một tí. Mà kiểu là mình đang ở đây, còn kiểu là đương nhiên là nhập gia tùy tục, nhưng mà mình cũng chỉ kiểu là làm quen với thời gian thôi. Nhưng mà thời gian ăn sáng, ăn trưa, ăn tối của mình thì vẫn đảm bảo giờ giấc khoa học. Tại vì cái dạ dày của mình thì Vừa rồi thì Moon vừa mới chia sẻ mọi người 10 điểm lạ mà Moon cảm nhận về Malaysia khi vừa mới đến đất nước này sinh sống và làm việc. Có cần tổng kết không ta? Hay là để mọi người tổng kết dùm Moon? Sơ qua thì là Malaysia là một đất nước đa sắc tộc này. Rồi người Malaysia thì có thể nói được rất là nhiều thứ tiếng này. Rồi Malaysia được chia làm bờ Đông, bờ Tây này. Xong rồi ở đây thì có rất là nhiều ngày nghỉ lễ. Thêm nữa là cô Michelle đóng trong phim Siêu giàu châu Á là người Malaysia này. Xong rồi bên đây thì sầu riêng với lại măng cụt được xem như là cặp đôi hoàn hảo này. Rồi còn gì nữa ta? Nãy giờ nói nhiều quá xong rồi quên hết rồi. Mọi người thông cảm. Thì hy vọng là video này đã mang lại một cái nhìn mới cho mọi người về đất nước Malaysia, cũng như là một số điểm về Malaysia mà bạn không biết thì cũng đã được giải đáp trong cái video lần này. Nếu như bạn nào xem video này đang sống ở Malaysia mà cảm thấy là có nhiều điều muốn chia sẻ hơn thì có thể là bình luận ở phía bên dưới cho Moon biết, thì Moon có thể làm thêm một cái video nữa để cập nhật thêm về những điều này. Còn những bạn bè của Moon đang sống ở nước ngoài cũng như là bạn bè của Moon sống ở Việt Nam hay là gia đình, thì hy vọng là cái video lần này có thể giải đáp mọi người một số cái thắc mắc bấy lâu mà mọi người có hỏi Moon từ trước, nhưng Moon không có thời gian giải thích cặn kẽ cho mọi người được. Cảm ơn mọi người đã theo dõi cái video lần này cùng với Moon. Hôm nay thì Moon không có trợ lý Julie với lại Unicorn ở đây, chỉ có mỗi mình Moon thôi, nhưng mà hy vọng là mọi người vẫn sẽ ủng hộ cái video này của Moon nha. Tạm biệt mọi người và hẹn gặp mọi người lại vào một cái video sớm nhất. Bye bye!